Những cái trái đau bắp mình làm được 3 ngày rồi nè các bạn. Bây giờ mình sẽ lấy ra mình ăn coi nó như thế nào ha. Nó lên một cái màu vàng tự nhiên rất là đẹp các bạn. Tại cái đậu bắp mình nó có nhớt á các bạn ha. Bình thường nó đã có nhớt rồi cho nên mình để vô đây á. Tới giờ nó ra thì nó cũng vẫn có cái nước nhớt của nó nè các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ ăn thử coi nó có còn cái độ giòn không nha các bạn ha. Nó có giòn không ha. Giờ mình sẽ cắn thử miếng nha các bạn. Cái đậu bắp của mình đó các bạn, nó còn cái độ giòn ha, nó rất là giòn và ngọt các bạn. Nó có độ hơi chua chua ha, ngọt, ăn rất là miệng các bạn. Cái này các bạn làm cho nó để 3 ngày rồi ha, thì các bạn có thể để vô trong tủ lạnh mình ăn dần nha các bạn. Ăn cũng như là mình làm dưa chua rau muống rồi gì đó các bạn. Ăn thay đổi khẩu vị ăn rất là ngon. Dạ các bạn muốn biết mình làm như thế nào thì mời tất cả các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn cái món là đậu bắp mình ngâm giấm nha các bạn ha. Ngâm giấm cho nó chua. Các bạn như kiểu như mình làm dưa vậy đó các bạn. Trước tiên đó thì mình sẽ có là 200g đậu bắp ha. Còn đây là gia vị đi kèm nè các bạn. Mình ngâm giấm tất nhiên mình sẽ không thiếu đó là giấm ha. Đây là cái chén giấm gạo. Ở đây là bột ngọt nè các bạn, đường và muối hạt. Ở đây mình sẽ không dùng muối bọt nha các bạn, mình sẽ dùng muối hạt cho cái độ mặn của nó mặn mà hơn ha, nó sẽ ngon hơn nha các bạn. Nếu các bạn dùng muối bọt cũng được, nhưng mà cái độ mặn của muối bọt thì nó không có bằng muối hạt của mình. Bây giờ mời các bạn sẽ vô bếp làm cùng mình nha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt cái chảo nước lên nha các bạn, để mình trần sơ cái phần đậu bắp của mình ha. Các bạn trần sơ qua đậu bắp cái phần nước sôi khoảng 20 giây nha. Rồi các bạn sẽ bỏ ra cái thau nước lạnh lại. Rồi bây giờ cái chảo nước của mình đã sôi rồi đó các bạn. Giờ mình sẽ thả nó vô ha. Mình luộc nó sơ ngang như thế này nha các bạn. Các bạn luộc chỉ cần 20 giây thôi. Nhưng mà mình chưa có cắt cái đầu nè, những cái cuống của nó nè các bạn. Một lát nữa mình sẽ cắt ha. Rồi bây giờ những cái trái đậu bắp mình đã trần được 20 giây nè các bạn thấy cái màu xanh của nó đậm hơn ha. Bây giờ mình sẽ gấp nó ra, là mình để vô cái thau nước đá mình đã làm sẵn rồi nè các bạn. Các bạn làm như thế ha, cho cái phần đậu của mình nó sẽ giòn hơn nha các bạn. Cái phần đậu bắp này của mình lúc mà mình muối mình làm dưa rồi các bạn muối chua thì nó sẽ giòn hơn. Rồi bây giờ mình sẽ sử dụng một cái chảo để mình luộc đó các bạn. Thì mình sẽ nấu nước giấm đường nha. Đây là một chén giấm là các bạn, giấm gạo mình nuôi nhà. Rồi mình sẽ cho vào đây 1/4 muỗng cà phê bột ngọt thôi nha các bạn. Các bạn cho ít thôi.
Và đây là đường ha, mình sẽ cho vào đây 4 muỗng đường nha các bạn. Ở đây là nửa muỗng cà phê, nửa muỗng muối hạt. Giờ mình sẽ ất lên cho nó sôi nha các bạn, cho nó tan cái hỗn hợp này ra ha. Và sau đó mình sẽ cho vào thêm một ít muối nữa các bạn. Xin lỗi các bạn nha, mình đã cho muối gỏi xong rồi mình quên mình là cho một ít nước chứ không phải là một ít muối. Mình cho thêm một chén nước nữa nha các bạn. Các bạn, tại vì giấm của mình nó chua nhiều quá cho nên mình sẽ thêm một chén nước nữa. Một chén giấm thì mình sẽ cho một chén nước. Các bạn nấu cho nó sôi lên ha, quậy cho cái hỗn hợp này nó tan ra. Rồi giờ các bạn nêm nó thử coi nó vừa ăn chưa ha. Nếu mà nó vừa ăn rồi thì thôi, nếu các bạn nó mà chưa có vừa, nó có lạc muối hay là đường gì đó các bạn, thì các bạn có thể cho thêm ha. Vậy tan cái sôi là tan cái hỗn hợp này là mình sẽ để nguội, rồi mình để những cái trái đậu bắp đó vô nha các bạn. Rồi bây giờ nó sôi rồi mình tắt bếp rồi các bạn. Rồi mình sẽ để cho nó nguội thiệt nguội nha. Lần mà mình để nó vô chế nó vô cái phần đậu bắp của mình đó các bạn. Những trái đậu bắp mình đã vớt nó ra khỏi cái nước lạnh rồi ha. Mình sẽ cắt cái phần đầu này bỏ ra nha các bạn. Các bạn cắt như thế cho đến hết cái phần đậu bắp này của mình ha. Rồi bây giờ mình đã cắt nó xong rồi nè. Giờ mình sẽ chuẩn bị đây sẵn một cái keo để các bạn ha, một cái keo thủy tinh ha. Mình sẽ chắc những cái trái đậu bắp này của mình vô đây. Mình đã chắc những cái trái đậu bắp vô trong này rồi nè các bạn ha, xong xuôi hết rồi nè. Giờ mình chỉ còn mình đợi coi cái nước giấm của mình nó nguội lại là mình sẽ để nó vô nha các bạn. Cái này mình gõ cái keo nó hơi lớn nè, cho nên để nó hơi rộng á. Các bạn sử dụng cái keo hơi nhỏ hơn cũng được ha, tại vì cái mình lấy cái keo này nó hơi lớn đó, đó các bạn. Rồi bây giờ cái phần nước giấm của mình nó đã nguội nè các bạn, mình sẽ chắc nó vô đây ha. Đó các bạn để như thế này ha, thì các bạn sử dụng cái keo nhỏ hơn á, thì những cái này của mình nó sẽ không có trồi lên ha, là cái đậu bắp của mình nó sẽ thấm hơn vô trong cái nước chấm đường này ha. Tại vì mình không có cái keo nhỏ cho nên mình sử dụng cái keo này nó hơi lớn nè các bạn. Các bạn để nhiệt độ ở ngoài đây tới khoảng chừng, để ngoài khoảng chừng 3 tiếng đồng hồ ha các bạn, cho nó thấm gia vị, cho nó thấm các gia vị vô trong cái phần đậu bắp của mình đó. Rồi các bạn có thể đem để vô trong ngăn mát tủ lạnh ha, để 3 hoặc 4 ngày là mình có thể dùng được rồi đó các bạn.